Hả? Để phóng viên làm phiền người ta quá. Em ơi, xin lỗi. Trân trọng thông báo chúng ta sắp đến giờ tổ chức chương trình tiếp theo. Cô chú anh chị nhanh chóng ổn định chỗ ngồi. Ngồi được chưa ạ? Ai còn đang chưa ngồi xuống thì chúng tôi cánh tay cây nước xin cánh tay ạ. Ai chưa ổn định chỗ ngồi thì giơ tay lên em nước xin cánh tay ạ. Mọi người ơi, ổn định chỗ ngồi chưa ạ? Kính mong các cô chú anh chị ổn định chỗ ngồi sớm ạ.
chưa ổn định chỗ ngồi này thì khả năng là không nghe được rồi. Một lần nữa em nhắc lại phiền lòng cô chú anh chị rồi ạ. Em biết phiền cô chú anh chị, chúng ta lại một lần nữa tắt chuông điện thoại cho em biết được không? Tất cả cô chú anh chị chúng ta có thể tắt chuông điện thoại một lần nữa. Ai vừa rồi ra ngoài bật lên rồi thì bây giờ mình tắt đi một lần nữa để chương trình được diễn ra suôn sẻ. Và ban tổ chức rất lấy làm tiếc và xin lỗi tất cả cô chú anh chị có mặt trong nhóm học ngày hôm nay về cái vấn đề của tiệc trà. Lần nữa xin lỗi cô chú anh chị và sẽ khắc phục trong buổi sắp tới. Và sau đây để chương trình được diễn ra một lần nữa, em rất mong cô chú anh chị chúng ta ổn định chỗ ngồi ạ. Ai còn đứng ạ, những ai mà không phải là thành viên của ban tổ chức mà vẫn đang đứng thì em rất vui lòng xin mời cô chú anh chị ngồi ổn định chỗ ngồi giúp em được không ạ? Xin tất cả mọi người đang ngồi một tràng pháo tay cho những người đang đứng được không ạ? Tất cả cô chú anh chị đang ngồi là vỗ tay cho em cái cho những người đang đứng là ổn định chỗ ngồi cho nhanh lên được không? Phần tiếp theo của chương trình đó là phần trả lời câu hỏi. Các thành viên của tập đoàn sẽ trả lời các câu hỏi của rất nhiều người, không chỉ là của người Việt Nam mà rất nhiều câu hỏi trên toàn thế giới hiện nay đang đặt ra cho các đại sứ của tập đoàn để tìm cách để giải quyết và trả lời cô chú anh chị trong cái buổi chiều ngày hôm nay. Do thời lượng có hạn nên là tất cả những cái câu hỏi mà được hỏi nhiều nhất là ban tổ chức đã cập nhật ở đây và sẽ để các đại sứ trả lời cho cô chú anh chị. Còn cô chú anh chị khi nghe xong cái phần trả lời câu hỏi của các đại sứ thì cô chú anh chị mà muốn hỏi gì á thì vui lòng giúp em Đức là ghi ra giấy rồi gửi cho trưởng nhóm của mình, trưởng team đúng không ạ? Gửi cho trưởng team, trưởng nhóm, leader của mình để tổng hợp lại, để Distributor Việt Nam tổng hợp lại và để những cái chương trình sau lại tiếp tục giải đáp các thắc mắc cho cô chú anh chị, chứ mình không có đứng lên phát biểu hay là hỏi trực tiếp tại cái buổi ngày hôm nay ở đây. Tất cả những buổi câu trả lời ngày hôm nay ở đây là đã tổng hợp lại rất nhiều những buổi trước và hôm nay chúng ta sẽ giải quyết vấn đề này. Một lần nữa chúng ta lại làm nóng không khí của hội trường lên được không ạ? Được không cô chú anh chị ơi? Bây giờ em tiếp tục giơ tay trái lên là online, tay phải là Distributor và giơ cả hai tay là Việt Nam của cô chú anh chị. Một lần nữa chúng ta làm nóng không khí sân khấu lên ạ. Cô chú anh chị ơi! Online! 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 Một lần nữa đi. Bây giờ cô chú anh chị đứng hết lên cho em biết nào. Tất cả mời tất cả mọi người đứng lên. Mời tất cả mọi người đứng lên ạ. Everybody please stand up. Mời tất cả mọi người đứng lên cho em Đức ạ. Chúng ta sẽ làm một lần nữa. Để cho các đại sứ làm luôn. Cô chú anh Đức, em Đức giơ cánh tay trái lên. Raise your left hand and say one life. Giơ cánh tay phải lên, deal shaker. And when raise your right hand and say deal shaker. Em Đức giơ hai là Việt Nam. Right, and then raise both of your hands and say Vietnam. Bây giờ em Đức sẽ đến 1, 2, 3 chúng ta bắt đầu. We begin on the count of 3. Mọi người máy ảnh đâu, camera đâu, trước khoảng cách nào. Cô chú anh chị nói là 1, 2, 3. One life. One life. One life. Trân trọng cảm ơn tất cả quý vị. Và để chương trình được tiếp diễn ngay sau đây, em Đức xin mời lên sân khấu 3 vị đại sứ. Please welcome to the stage Mr. Vladislav Velkov, Mr. CEO Venceslav Vlakov, Captain King James, and Ms. Mai Loan. Xin một tràng pháo tay thật lớn cho tất cả các vị đại sứ của chúng ta. Vỗ tay lớn lên nữa không ạ? Mọi người vỗ tay lớn lên không ạ?
Alo. Để tiếp tục chương trình hỏi đáp thì sau đây anh Du sẽ đại diện để mà đọc lại từng câu hỏi bằng tiếng Việt. Sau đó bạn Hùng sẽ nói cái số câu hỏi ra để cho các vị khách mời quan trọng chúng ta sẽ trả lời. Đó là bạn Hùng sẽ đại dịch lại tiếng Việt cho các anh chị, và cứ thế là em sẽ cùng đọc theo từng câu hỏi mà các anh chị đã gửi về cho công ty. Và sau đây là câu hỏi đầu tiên, em xin phép được đọc. Đó là blockchain của chúng ta khi ra công cộng là công chúng và khi mà đồng won chúng ta được giao dịch trao đổi tự do thì công ty có cách kiểm soát về cung cầu cũng như về giá như thế nào để đảm bảo được tính ổn định của đồng coin? That's question number 1. For Mr. Vancy, question number 1. Mr. Vancy, can you hear me? Do you hear me now? Loud and clear. I can hear you. Chào Việt Nam. Are we ready? Well, first of all, I want to tell you that what we are doing right now is the first time. This is our first time sitting like this. The corporate, the captain, and the main leader in Vietnam. Trước hết tôi muốn nói đây là lần đầu tiên chúng tôi làm cái hỏi và trả lời này. Đây là lần đầu tiên tôi và những cái lãnh đạo cấp cao và thuyền trưởng Kim James ngồi ở đây trên sân khấu và trả lời câu hỏi. We wanted to be clear and transparent in front of all of you. And as a gratitude, we are going to answer straight away to the questions that you gathered for us. Chúng tôi luôn luôn ưu tiên sự chính xác và minh bạch, và chúng tôi sẽ cố gắng trả lời câu hỏi chính xác và đúng trọng tâm nhất có thể cho các bạn. So whenever the technician part is ready, we can even start. Okay, so Alo, em Đức xin phiền cô chú anh chị là chúng ta vui lòng giữ trật tự để cái phần hỏi đáp được diễn ra được trơn tru hơn, được không ạ? Lần nữa cô chú xin phép cô chú anh chị chúng ta nói chuyện riêng nữa. Dạ. Vâng, xin cảm ơn. Rồi em xin phép đọc lại cái câu hỏi bằng tiếng Việt. Câu đầu tiên, blockchain của chúng ta khi ra công cộng và đồng coin, đồng won được giao dịch trao đổi tự do thì công ty sẽ kiểm soát cung và cầu và giá của won như thế nào để đảm bảo được tính ổn định? question number 1, that's for Mr. Zlatko. And what is the question? Okay. When our blockchain goes public and one is freely traded, how will the company control the price of one? Just a second, let me see the question. Okay, so the first part of the question, when the blockchain is going to be public, correct? Yes. Okay, so I'm not going to put a time frame because we are very dynamic network. We don't put time frames because we are evolving too fast. And
I don't want to put a time frame that meanwhile something more important and innovative can replace it. But our main goal is shortly to have this amazing opportunity, as Mr. Valko said, to have a connection and the option to go from private to the public. The white paper itself doesn't give a right time, and we are aiming to fulfill everything within 12 to 24 months. Trước hết, cá nhân tôi thì không muốn cam kết về một cái timeline cụ thể nào, không phải là vì tôi không muốn, mà là vì có thị trường luôn luôn có rất nhiều biến động và rất nhiều thứ có thể xảy ra, và chúng tôi muốn ưu tiên cho những thứ khác quan trọng hơn. Chúng tôi ưu tiên cộng đồng và các bạn, cho nên tôi chỉ có thể nói rằng chúng tôi sẽ cố gắng hết mức có thể để trong vòng từ 12 tới 24 tháng tới, blockchain của chúng ta sẽ được ra mắt công chúng. I will go for the second part of the question, which was when it's going to be fully traded and how the company is going to control the price. Now, I'm going from the back to forward. The company does not control the price. Trước hết, tôi muốn tuyên bố rằng công ty sẽ không kiểm soát giá thành won. You control the price. Mà là các bạn. By the usability of the coin, you can move to the certain position of the price. Bằng cách sử dụng đồng tiền, các bạn sẽ điều khiển giá của nó. And now we are getting back to when one coin is going to be fully traded. Well, first of all, when the cryptocurrency was created, the first cryptocurrency that was announced was the Bitcoin. In its initial white paper, it never says that it's going to be traded on public. Còn về việc khi mà nào mà đồng tiền của chúng ta được trao đổi tự do miễn phí, thì tôi chỉ nhắc lại rằng trong sách trắng đầu tiên của Bitcoin, nó không hề nhắc gì tới việc được trao đổi tự do. So when the usability of the coin has enough big demands of usage, then we can start thinking of it. But till then, we don't need it. Vì vậy, cho tới khi nào mà đồng tiền won của chúng ta có một cộng đồng đủ lớn với một mức tiêu dùng và nhu cầu đủ nhiều, thì lúc đó chúng ta hãy nghĩ đến chuyện trao đổi tự do. Còn bây giờ thì vẫn chưa cần. Going to have that kind of exchange opportunity always devalues the coin. Right now we have an amazing stable system that is working in the network with an incredible usage of the coin. So it's up to you. You are the ones that basically control the price of the coin. Tôi cũng nói luôn là việc trao đổi buôn bán một đồng tiền tự do sẽ làm sụt giảm giá trị của nó. Đó là điều không thể tránh khỏi. Hiện tại chúng ta đang có một hệ thống ổn định và bền vững, và sức mạnh của đồng tiền nằm trong tay các bạn. And as I see, you are willing to continue using the coin, correct? Và như các bạn đã thấy thì các bạn cũng đang làm chủ luôn của đồng tiền. So this is the answer of my first question. Và đó là kết thúc câu trả lời của tôi cho câu hỏi thứ nhất. Em xin đọc câu hỏi thứ hai. Chúng tôi có thể biết được kế hoạch trong tháng 6 2022, đặc biệt là sau khi cái chương trình mà nhân đôi không còn nữa. Questions for Captain King James. May we know the plan after June, especially after this triple split?
get into the details because the plan is still under construction. Let's put it like this. Tôi không thể muốn quá nhiều và tôi chỉ có thể nói rằng kế hoạch vẫn đang được xây dựng. I want to remind you that the split is not set in stone. The split only happens when we have more and more members join and put their tokens into mining. Và tôi muốn nhắc lại rằng lần split này không phải là chắc chắn 100%, mà chỉ đơn giản nó sẽ xảy ra khi chúng ta có đủ số lượng người dùng và tất cả các token đã được đào hết. So the company don't have a button to press and then the split occurs. It don't work like this. The split is going to happen when the parameter reaches 99 and goes to 100. Và các bạn cần phải nhớ đây không phải là quá trình nó giống như bấm một cái nút và cái máy sẽ chạy. Nó giống như khi mà tải từ 99 cho tới 100%, nó có thể chậm hoặc nhanh. So whenever the split will occur, then we're going to go into another next chapter. What I would ask you to do is stay tuned to the newsletter, as the company is going to give you more and more information about this roadmap into the future. Và trước khi lần split đó xảy ra thì có thể rất nhiều các yếu tố ẩn số. Tôi chỉ yêu cầu các bạn là hãy luôn theo dõi và cập nhật tin tức của công ty. And if you really want some exclusive information that I cannot share here, please come to Greece. Make sure you qualify, because there they're going to be giving some beneficial information that is going to be only for those individuals that's there to get a sneak peek of the future. Và tôi cũng nói luôn là có rất nhiều thông tin tôi chỉ có thể chia sẻ ở Hy Lạp. Thank you. Tôi xin phép. Em xin đọc câu hỏi số 3. Là vào tháng 8 2020 tại sự kiện Sofia, thì mẹ của Notoruza có nói trong 24 tháng sẽ cố gắng hoàn thành tất cả các nền tảng trong hệ sinh thái. Vậy hết tháng 8 2022 năm nay thì có thể hoàn thành như bạn đã nói hay không? Questions for Mr. CEO. August 2020, at the Sofia event, Dr. Ruja's mother said that within 24 months, she would try to complete all the platforms in the one ecosystem. So, is this plan still on track for August 2022? I didn't hear you well. I'm waiting. Well, as I told in my first answer, the development and evolving of the system cannot rely on a specific date. Và giống như tôi đã trả lời câu hỏi đầu tiên, tôi sẽ nhắc lại việc phát triển hệ thống không thể dựa vào một ngày hay giờ cụ thể. So, the dynamic of the ecosystem is something that it's good. It's very good. This is why I don't want to force anyone in the company, I don't want to force any one of you to stick with a specific date regarding such an amazing network. Because sometimes the dates are limitations. In this case, it is what it is. In other cases, the dates are urged to perform and to do your best. In this case, it's a limitation. Và như tôi cũng đã nói thì việc giới hạn thời gian, tự đặt giới hạn sẽ khiến cho việc phát triển hệ thống gặp những thụt lùi nhất định. Trái lại, những chuyển động của hệ thống sẽ luôn luôn giúp nó phát triển. Như các bạn đã thấy, chúng ta có một hệ thống rất tốt, và vì thế tôi nghĩ rằng chúng ta cứ cần phát triển thôi, đừng cứ gò bó vào một ngày giờ cụ thể. Come on. Cảm ơn. Câu hỏi kế tiếp cũng xin phép được đọc.
Kế hoạch lộ trình dự kiến khi nào thì đồng OneCoin có thể được trao đổi ra các loại tiền tệ fiat nên tiền giấy đó, và các đồng tiền kỹ thuật số khác như Bitcoin, Ethereum trên nền tảng One Exchange. Question for Captain King James. When is one expected to be able to trade for fiat currencies and other digital currencies on the One Exchange platform? This is my personal view. Đây là quan điểm cá nhân của tôi. My view on it depends on two main characteristics. Và có hai đặc điểm chính. It depends on the population of the network. It depends on the population of the network. Nó dựa vào cộng đồng, cụ thể là đây là dân số của cộng đồng. Yes, it depends on the population size. Yes, I understand. And it also depends on the regulations in the market. Và quy luật hiện hành của các hệ thống hành pháp. I believe if we don't have a combination of these two, tôi tin rằng khi chúng ta có sự kết hợp của cả hai điều này, it can be detrimental to our growth as an organization. thì sẽ là đầy đủ cho nhóm của chúng ta. The ambitions of the company is to absolutely have an exchange, the One Forex, to have every element of the One system functioning. Tiêu chí của hệ thống One Ecosystem trước khi có nền tảng One Forex là tất cả các phần phải hoàn thiện và đang chạy. However, as the CEO said, they're not going to put any time limitation because they want to make sure they can successfully go to this exchange. Successfully is the key. Và như ngài CEO đã nói, chúng tôi không muốn tự giới hạn chúng ta bằng những giới hạn thời gian. I want to just remind you Tôi muốn nhắc các bạn that the ambitions of our project là những tham vọng của chúng ta is to be the reserve crypto of the world, borderless currency. là trở thành đồng tiền điện tử dự trữ của thế giới. So if we continue to make our cryptocurrency popular, if we continue to build on merchants and individuals, Vì thế cho nên nếu như các bạn tiếp tục xây dựng cộng đồng và nâng cao danh tiếng của đồng tiền OneCoin, no one can stop us with our usability. Our ambition is to pay taxes. Our ambition is to be able to pay a loan in the bank with our One. thì không ai có thể nói rằng One là một đồng tiền không thể sử dụng. Chúng ta muốn sử dụng One để đóng thuế, để trả tiền mua hàng. So for these two things to happen, we need growth, we need more and more members, and we need the regulatory bodies that has been promising regulations since 2018, and to this day we don't have any. Và vì thế chúng ta cần phải tiếp tục phát triển cộng đồng và phải chờ cho các cơ quan hành pháp có thể tung ra những điều khoản thích hợp. So we are in the best position possible. So your goal, your ambition should just be to focus and build the business. Merchants, members, educated miners, let's just grow. Và tôi xin nhắc lại rằng chúng ta đang ở trong một vị trí cực kỳ lợi thế. Các bạn hãy cứ tập trung vào việc xây dựng mạng lưới, xây dựng cộng đồng, gia tăng số lượng thành viên. Is it everything? Is that Mr. King James? Yes, that's just working. Okay. Câu hỏi kế tiếp xin phép được đọc. Tôi có thể biết được sự khác nhau giữa token khuyến mại trong gói giáo dục và token được đề cập trong sách trắng hay không? Question for Mrs. Lakoff.
May I know the difference between the promotional token from the educational packages and the token mentioned in the white paper? It's a good question because recently I understood that there is some translation issues with the word token and coin in Vietnamese. Am I correct? Theo những gì tôi nghe được thì đó là một lỗi dịch thuật giữa từ token và từ đồng tiền. Vâng. Yes, that's correct. They are answering. So the promotional tokens are the tokens that you will receive additionally after passing the exam, and they are the same as the other tokens. Và các đồng token mà mọi người sẽ nhận được sau khi hoàn thành bài thi là, và các đồng token khác là một. The same tokens that you are using for mining the coin. Thank you. Đó cũng là đồng token mà mọi người sẽ sử dụng để đào coin. Em xin đọc câu hỏi của tiếp ạ. Trong sự kiện Colombia, Mr. Phiên đã nói rằng đồng đô la Mỹ chỉ còn được đảo chính bằng niềm tin, không còn bằng đảo chính bằng vàng nữa kể từ sau năm 1971. Điều này thì nó có liên quan gì đến việc đảo chính của quân hay không? Question for Captain King James. During the Colombia event, Mr. King James said that the USD was no longer backed in gold since 1971. What does this have to do with one's guarantee in the future? It's not about a guarantee, that's number one. Đó hoàn toàn không liên quan gì tới việc bảo chứng. But the reason why I mentioned it was to help people understand what is money. Tôi không nhắc tới việc đồng đô la không còn được bảo chứng bởi vàng, không phải với mục đích là muốn mọi người hiểu tiền tệ thật sự là gì. Now I'm going to do my best to answer this question in maybe 2-3 minutes. Và bây giờ tôi sẽ cố gắng trả lời câu hỏi này hết sức có thể với những gì tôi biết. Because I can spend 2-3 days to answer this question. Bởi vì nếu mà trả lời đầy đủ câu hỏi này thì sẽ mất khoảng 2 đến 3 ngày là ít nhất. The US dollar that a lot of people believe is backed by something. Đồng đô la Mỹ mà tất cả mọi người đều tin dùng được bảo chứng ở một thứ. It is not backed by any commodity, any asset. It has no tangible backing behind the US dollar or any fiat currency. Nhưng bây giờ thì đồng đô la không còn được bảo chứng bởi bất cứ một mặt hàng có giá trị nào nữa. What people need to understand is that what we believe is money is money. In other words, money is by definition what we agree. Money is by definition what we agree to exchange for goods and services. Điều mà mọi người cần hiểu ở đây, tiền là tiền, nó là thứ mà chúng ta đồng ý sử dụng làm công cụ để trao đổi lấy mặt hàng hoặc dịch vụ nào đó. In Vietnam, you
have the dong. Can the Burmese dong be used in Thailand? Giống như ở Việt Nam chúng ta có Việt Nam đồng, các bạn có thể mua hàng ở Thái Lan bằng Việt Nam đồng được không? It's not possible. They have the Thailand baht, and the Thailand baht cannot be used in Vietnam. Được không? Ở Thái họ có đồng bạc riêng và tương tự như vậy đồng bạc cũng không mua được hàng hóa ở Việt Nam. Because these two currencies don't speak to each other. These two currencies don't have a belief in each other. They're separate. Vì đó là hai đồng tiền riêng biệt không liên quan gì đến nhau. So the one that you have in Vietnam, however, if there's a merchant accepting the one in Thailand, your one don't have to exchange at any other value. You can use it in Thailand. Thế nhưng khi chúng ta nói tới đồng won, bạn đang ở Việt Nam và bạn có đồng won và một người bán hàng ở Thái chấp nhận đồng won đó, thì bạn có thể mua trực tiếp mà không cần bất cứ phương tiện trao đổi nào. So the guarantee for the one is your responsibility and my responsibility, because it's our trust and belief in it and how big of an ecosystem and other educated minds we can bring into the system is what guarantees our future success. Vì thế, theo những gì tôi hiểu thì đồng won của chúng ta được bảo chứng bởi chính cộng đồng và niềm tin của nó. So I will close with this remark. What the US dollar has done with war and destruction and manipulation. Thế nên tôi sẽ kết thúc câu trả lời của mình và câu nói là đồng đô la Mỹ được sử dụng trong chiến tranh và đã tàn phá rất nhiều nơi. We have the opportunity to do just this with education and instruction. We have the opportunity to become the reserve currency with the right method. Chúng ta hoàn toàn có thể lấy chỗ của đồng đô la Mỹ bằng công sức nỗ lực của chính mình và thông qua các gói giáo dục. So the backing of any currency always relies on belief and trust. So I ask you to continue to believe in our project, continue to trust our project, and let's build this business. Vì thế, tôi tin rằng tất cả mọi đồng tiền đều được bảo chứng bằng niềm tin vào đồng tiền đó. Thank you. Xin cảm ơn các bạn. Câu hỏi kế tiếp. Won theo tôi hiểu là token được phát triển trên nền tảng blockchain Ethereum dựa trên tiêu chuẩn của ERC20. Và khi Won được giao dịch trên blockchain Layer 2 thì hoạt động xác nhận có phải được thực hiện trên nền tảng blockchain của Ethereum hay không, hay công ty phát triển một nền tảng blockchain riêng? A question from Mr. Balcon. My understanding is the Won blockchain is based on the Ethereum ERC20 blockchain. When there's a one-coin transaction, will that transaction be done on an Ethereum blockchain or the company's own blockchain? I'm going to explain the two situations, the current and the future one. Tôi sẽ giải thích cho tất cả mọi người về sự thật. Right now, we have a private Ethereum network. Hiện tại chúng ta đang có một nền tảng riêng. All the transactions that you are making in one ecosystem are going through this private Ethereum network. Once again, please. All transactions that are executed in our own ecosystem go through this network. Và tất cả giao dịch của các bạn được thực hiện trên nền tảng One Ecosystem sẽ đi vào blockchain riêng này. There are node validator that receive the transaction, validate it, and confirm that everything is okay. All of this is happening
in a private network. Với những người đã quen về kỹ thuật và đồng Ethereum thì họ sẽ nhận ra rằng tất cả các giao dịch của chúng ta không có ai gọi là kiểm chứng, bởi vì đó không phải cách thức hoạt động của chúng ta. Thế nhưng tất cả mọi thứ đều được ghi lại trên một blockchain riêng. And you can see all the transactions in the book explorer in our back office. Và các bạn hoàn toàn có thể truy cập các giao dịch đó trên back office. And also, your personal transactions are in your one wallet. Và đồng thời các bạn có thể truy cập các giao dịch của cá nhân theo từng tài khoản. What we are going to do is that we are moving to a public network. Đến khi mà chúng ta ra công chúng thì có nghĩa là chúng ta sẽ đi từ một nền tảng mạng lưới nội bộ ra mạng lưới công chúng. Our goal is to be absolutely transparent and to make it 100% clear how is running our blockchain. Mục tiêu cuối cùng của chúng tôi khi ra công chúng đó là giúp cho mọi thứ trở nên minh bạch và tuân thủ luật pháp. Thank you. Cảm ơn. Câu hỏi tiếp theo em xin phép các bạn. Nếu tương lai chúng ta trở thành một đồng tiền và trở thành một giải pháp giúp cho các quốc gia có thể tránh được các lệnh trừng phạt kinh tế như ở Nga, dự án có thể gặp khó khăn hay thử thách gì không? This question for Mrs. Mike or Mr. Gupta? This question for Mario. Yes. Can you translate the question so we Cái câu hỏi là sẽ hỏi hai lần bởi vì hỏi cả chị Mai Loan và anh Gupta. Mr. Gupta. If we are to become a neither governed nor regulated currency by any institution, then in the near future, can one become a solution to avoid economic sanctions? If yes, it is dangerous for us to become a target for developed countries. And Mr. Velkov. Như là cái câu hỏi này là dành cho cả chị Mai Loan và Mr. Velkov cùng trả lời luôn. Thì em đọc lại câu hỏi. Nếu tương lai chúng ta sẽ trở thành nếu tương lai chúng ta trở thành một đồng tiền và trở thành một giải pháp giúp cho các quốc gia có thể tránh được các lệnh trừng phạt kinh tế giống như ở Nga, thì dự án của chúng ta lúc đó có gặp khó khăn hay thách thức gì không khi chúng ta đã trở thành một cái mục tiêu đối lập với các quốc gia phát triển? Theo Mai Loan thì thế này, theo Mai Loan nhé, Mai Loan không phải tiểu đoàn. Theo Mai Loan thì để trở thành một đồng tiền như khi trên có nói rồi là tự chúng ta tạo ra nó. Con coin của chúng ta đã đi 7 năm rồi, 8 năm rồi, đúng không ạ? Không có cái gì được gọi là để mà không có rủi ro cả. Nhưng cái rủi ro của chúng ta theo Mai Loan đến thời điểm này thì nó còn rất nhỏ. Và cái chính bây giờ là chúng ta doanh nghiệp và người tiêu dùng, chúng ta tự coi cái đồng tiền này nó là một vật trao đổi. Tiền là gì? Tiền chỉ là trao đổi thôi mà, đúng không ạ? Từ tay đúng cái này ra hàng hóa ra của người khác. Thế thì theo Mai Loan là để mà rủi ro ở con coin thì nó còn rất thấp, nó không như chúng ta từ thời ngày trước nữa. Nhưng đương nhiên chúng ta phải tin tưởng vào nó, phải tạo dựng ra nó. Cái gì cũng vậy, nếu chúng ta có tài sản trong người mà chúng ta không coi nó là tài sản thì nó sẽ không là tài sản. Chúng ta phải tin tưởng vào điều đó.
I'm not sure what was said, but I'm 100% sure it was correct. Nói là ông đi trên nói rằng là tất cả những cái gì mà Loan đúng là hoàn toàn chính xác 100%. But could you Translate. repeat the question, please? Because I think I need to answer. Could you repeat the question? Okay. If we are to become another governed or regulated currency by any institution, then in the near future, can one become a solution to avoid economic sanctions? If yes, it is dangerous for us to become a target. We have already been a target for many years now. Chúng ta đã là mục tiêu trong rất nhiều năm, mục tiêu của việc tiêu diệt. I don't know of any company that has the history or the amount of issues that we would have had. Tôi không biết một công ty nào khác gặp phải nhiều vấn đề về pháp lý như chúng ta. Where we had every reason to quit or close, the corporate themselves had every reason to stop the project. Công ty đã từng có rất nhiều lý do để có thể đóng cửa và giải tán. But because of my personal beliefs, my own personal core beliefs, I believe that this project has a higher authority than any one of us. Thế nhưng tôi cùng Mai Loan tin rằng dự án này, and we went through all what could have been the worst. Dự án này cao quý hơn tất cả chúng ta, và tôi cùng cô ấy đã trải qua rất nhiều điều tồi tệ. We would have learned from the errors of the past. Chúng tôi đã chứng kiến những lỗi lầm của quá khứ. And we're in a much more better position for success in the near future. Và bây giờ chúng ta đang ở một vị trí rất gần với thành công. So we welcome, we look forward, and we love to partner with any country that would like to use our coin as a currency or another alternative to their fiat currency. Thế cho nên chúng tôi chào mừng tất cả các quốc gia nào muốn sử dụng đồng won như một giải pháp thay thế các đồng tiền đang lưu hành. We have nothing to fear. Chúng ta không có gì phải sợ. Xin lỗi cả nhà, nãy là em đọc sót một cái câu ở trên. Quốc gia nhận nhiệm quyền có những đặc quyền gì? Mong các ngài nói rõ để các thành viên và các đối tác được biết. Questions for Mr. Belkov. What rights can franchisee countries expect? I hope you can explain the details to our partners. Currently, there are some unofficial deal shaker groups. Some are good, some are bad. How will the company handle these groups to protect the rights of franchisees, or will the franchisees be allowed to deal with these unqualified groups on their own? Great question. Let's make it clear. The company has all the rights on the intellectual property and trademarks related to the products in one ecosystem. Trước hết, tôi muốn nói rằng công ty sở hữu toàn bộ bản quyền trí tuệ và hình ảnh liên quan tới hệ thống One Ecosystem. The company is the only entity that can use the logo or any other materials related to the project in social media, in print materials, or on any other place. Công ty là cá thể duy nhất có quyền sử dụng logo hoặc bất cứ hình ảnh nào liên quan tới One Ecosystem. If someone is using one of these things,
he can be pursued by the legal department. Và họ sẽ phải và bất cứ cá thể nào sử dụng những hình ảnh này một cách phi pháp, họ sẽ phải làm việc với bộ phận pháp lý của chúng tôi. Franchise holder for the specific region will receive all the rights from the company to use the materials, the names, and the logo in his communication and his marketing channels. Những người sở hữu nhượng quyền sẽ có quyền sử dụng tất cả tư liệu, dữ liệu, hình ảnh trong tất cả những công việc liên quan tới hệ thống. The franchise holder will be the only authorized entity that can operate on his region with these materials. Và ngoài công ty, những người sở hữu nhượng quyền này sẽ là những cá thể duy nhất trong những vùng lãnh thổ đó được quyền sử dụng hình ảnh và tư liệu sở hữu trí tuệ của One Ecosystem một cách hợp pháp. And he will have the full support from the company and all the legal rights to start complaining and prosecuting the other entities that are using these materials in his region. Và nếu như có những nhóm cá thể khác sử dụng những tư liệu này trái phép thì người sở hữu nhượng quyền của vùng miền đó sẽ nhận được sự hỗ trợ pháp lý từ công ty, hỗ trợ pháp lý cụ thể và hoàn trong việc báo cáo với luật pháp. The franchise holder will have all these benefits, but also he will have some obligation. He will have targets in his market, and he has to deliver these targets. Ngoài những quyền lợi đó ra, những người sở hữu nhượng quyền sẽ có nghĩa vụ phải giúp đỡ những thương gia khác trong hệ thống One Ecosystem. Thank you. Cảm ơn các bạn. Trước khi bắt đầu em xin thông báo là hiện tại chúng ta chỉ còn 10 phút nữa là sẽ hết cái chương trình trả lời câu hỏi ngày hôm nay, của chiều ngày hôm nay. Thì em sẽ đặt chắc cho khoảng 1-2 câu hỏi nữa thì chúng ta sẽ tạm dừng đúng giờ để chúng ta có thể là chuẩn bị vào cái buổi gala dinner đúng giờ. Xin mọi người thông cảm. Còn những cái câu hỏi mà vẫn chưa trả lời được thì sẽ trả lời trong cái buổi ở Nha Trang. Câu hỏi tiếp theo xin đọc. Tập đoàn có dự kiến có kế hoạch kết nối với các đối tác lớn nào hay không? Và điều kiện đối với các đối tác đó là gì? Có thể tiết lộ một số các đối tác lớn mà tập đoàn đang có kế hoạch hợp tác hay không? Question from Mr. Zlatko. Does the company plan to connect with any major partners? What are the standards for partners? Is it possible to disclose some of the major partners that a company wants to cooperate with? That's an interesting question. And the answer is yes, we are in communication with the major partners. Some of the major partners are communicated in mutual projects even before I came in the company. Trước hết để trả lời thì tôi nói rằng chúng ta đang có đối thoại với rất nhiều đối tác lớn và một số chúng ta đã làm việc từ trước khi tôi nhận chức. The others of the partners that we managed to communicate for the last 6 months, we hope that in a couple of months we will give this disclosure and even hopefully announce the names. Chúng tôi hy vọng trong vài tháng tới sẽ công bố các tiêu chuẩn để trở thành một đối tác và thậm chí công bố tên của các đối tác đó. But due to the privacy of the projects that we started
we don't jeopardize our communication and respect the privacy of the both sides. Thank you. Để tôn trọng và đảm bảo quyền riêng tư cùng tính bảo mật, tôi xin phép không tiết lộ thông tin của các đối tác trong ngày hôm nay. Em xin phép đặt câu hỏi kế tiếp. Xu thế những năm gần đây có rất nhiều các công ty fintech là công ty công nghệ và tài chính đăng ký cung cấp các dịch vụ liên quan đến ngân hàng số. Theo như tôi hiểu, tập đoàn đang có định hướng phát triển theo loại hình ngân hàng số không chi nhánh dưới dạng công ty fintech cung cấp các dịch vụ về tài chính. Không biết tôi hiểu như vậy là có đúng không? A question from Mr. Becker. There's a current trend of fintech companies providing bank-related services. As I understand, the company is following this trend and establishing a central bank of our own. Is this correct? Definitely, we are not establishing a central bank. I'm sorry, can you repeat? Definitely, we are not establishing a central bank. Chúng tôi sẽ không thiết lập ngân hàng trung ương riêng. But we are providing great financial services for our users, and we are following all the regulations that are required by these services. Thế nhưng chúng ta đang cung cấp rất nhiều dịch vụ tài chính liên quan tới hệ thống cho các thành viên và người dùng. Tôi xin đảm bảo tất cả mọi thứ đều hợp pháp. Thank you. Cảm ơn các bạn. Đây là câu hỏi cuối cùng. Em xin This is the last question. One moment. Ngài CEO Ngài CEO có thể cho chúng tôi một số nhận định so sánh của ông về hệ sinh thái One có gì khác biệt so với các dự án Digital Euro cũng như là tầm Euro kỹ thuật số của ngân hàng trung ương châu Âu, và dự án One Ecosystem của chúng ta có liên quan gì đến dự án này hay không? Question for Mr. Zlakov. Can you make some comparisons between the One Ecosystem and the Digital Euro? What are the similarities? What are the differences? Are the two projects related? I'll read the question. Can you, Mr. Zlakov? Can you hear me? Yes, I can hear you. Yes. Do I need? I'm just reading the question. Do I need to repeat the question? Okay, I'll give you a simple example Okay. that Mr. King gave before. In this case, it's like two different currencies. Tôi sẽ trả lời một cách đơn giản. Đây là hai loại đồng tiền hoàn toàn khác nhau. We have like two different countries, like Vietnam and Cambodia, for example. Chúng ta có những mục tiêu đồng won và euro điện tử có mục tiêu hoàn toàn khác nhau, giống như Campuchia và Việt Nam vậy. And the digital euro should be considered as another currency. Và đồng euro điện tử nên được coi như là một đơn vị tiền tệ khác. So, if, as Mr. Velkov said, we are going to implement the
the Vietnamese dongs, and the peso from Colombia. This is how it should be considered towards our coin when we talk about the digital euro and the crypto fund. Thank you. Đồng euro điện tử và đồng won hoàn toàn khác nhau. Để cho dễ hình dung, giống như đồng Việt Nam, đồng và bạc Thái, chúng hoàn toàn không liên quan gì đến nhau cả. Xin cảm ơn các bạn. I want to add a little bit to that question. Thuyền trưởng Kinh Trên đôi lời muốn nói. Because as a CEO, he may be able to get in trouble for saying this particular answer. Bởi vì tôi nghĩ là ngài CEO sẽ gặp rắc rối nếu trả lời như thế nào. But as an independent marketing associate, I can afford to say this. Thế nhưng với tư cách là cộng sự marketing độc lập, tôi có thể nói điều này thoải mái. Please be advised, whether it's the US, the digital euro, the digital dong, for example, anything that is a digital currency that is related to fiat. Thì các bạn hãy nhớ rằng bất kỳ đồng tiền kỹ thuật số nào được tạo ra là với cơ sở nền tảng của nó là một đồng tiền giấy. If it's not driven by blockchain, then it is the same as a paper currency, just digital. Và nó không được chạy trên nền tảng blockchain thì nó không khác gì một đồng tiền giấy. Do not allow yourself to be confused by the powers that control these currencies, because all they're going to do is push back the blockchain era another 1,000 years, because you'll be confused about money. Đừng nghe lời cả những tổ chức cơ quan họ nói rằng đồng tiền của chúng ta là đồng tiền kỹ thuật số, đồng tiền euro điện tử hay bất kỳ đồng đô la điện tử nào, bởi vì tất cả những gì họ muốn làm là đẩy lùi công nghệ blockchain và bắt chúng ta phải đợi thêm 1.000 năm nữa. I remind you about what is blockchain technology. Tôi sẽ nhắc nhở các bạn, blockchain là gì? It's a protocol of trust. Nó là một công nghệ áp dụng niềm tin. It's against corruption. It's against duplicity. It's against fraud. Nó dùng để chống tham nhũng. And our ambitions is whatever currency, whether it's the euro or the US or whatever currency that is fiat, they need to make sure that they have blockchain backing their system. Và bất kỳ đồng tiền giấy nào cũng sẽ không được chạy trên nền tảng blockchain. Or else it's not a cryptocurrency. So when it comes to one, we are a cryptocurrency because we have the blockchain and we have the people. Và đồng tiền won của chúng ta là đồng tiền kỹ thuật số, bởi vì nó chạy trên nền tảng blockchain và chúng ta có cộng đồng người dùng. So this second economy is where the power is. This second economy is where the power is. Và nền kinh tế thứ hai này mới là nơi mà quyền lực thật sự xuất hiện. Thank you. Chị Ba sẽ có bài lời. Chúng ta thấy đấy, nếu như là đồng tiền Bitcoin mà tư cách pháp nhân đầy đủ như văn con chúng ta bây giờ, thì chắc chắn đồng tiền Bitcoin sẽ là được cả thế giới công nhận. Nhưng mà đồng tiền Bitcoin không có được cái tư cách pháp nhân đó. Mà chúng ta thì về cái tư cách pháp nhân của chúng ta, các cái điều kiện, điều khoản chúng ta đã đầy đủ. G20, G7 đưa ra các cái tiêu chí về đồng tiền điện tử thì chúng ta đã đầy đủ hết rồi, đúng không ạ? Thế thì bây giờ chúng ta đang thua cái Bitcoin là gì? Đó chính là phổ cập toàn cộng đồng. Và chúng ta bây giờ đang là phổ cập trong nội bộ của chúng ta là chúng ta có thể trao đổi hàng hóa trên e-shopper. Nhưng bây giờ chúng ta đang là nội bộ, chúng ta đang trên con đường từ nội bộ đưa ra bên ngoài cộng đồng, cũng như các ngài vừa nói đấy, là cái trang e-shopper của chúng ta khi hoàn thiện, chúng ta đưa ra public ra bên ngoài thì lúc đấy các các quốc gia không chấp nhận thì cũng đứng ngoài cuộc. Giống như Bitcoin bây giờ thôi, anh không chấp nhận, anh không có thuế, còn chấp nhận thì anh sẽ được hưởng thuế. Bắt buộc, không còn con đường nào khác. Anh
đây là một con đường để đi đến thành công của chúng ta, và thật sự mà nói là Ân coi đang đi trên con đường để trở thành phương tiện thanh toán toàn cầu. Fincenter đang làm giải pháp cho doanh nghiệp. Chắc chắn chúng ta vô sự lựa chọn hơn mọi sự nỗ lực, và chúng ta cho chúng ta một tràng pháo tay vì chúng ta đã lựa chọn đúng. Xin cảm ơn. Malan xin cảm ơn cộng đồng. Nếu như không có cộng đồng đón nhau thì chúng ta cũng không có được ngày như ngày hôm nay. Một lần nữa thay mặt toàn bộ tập đoàn cũng như là toàn bộ anh chị em trong công ty, xin cảm ơn toàn thể anh chị em. Xin chào. Vâng, một lần nữa xin chào toàn thể cô chú quý vị. Chương trình đến đây xin phép được tạm dừng. Thank you all for participation in the Q&A. Vâng, chương trình của chúng ta xin phép được tạm dừng ở đây. Như cô chú anh chị cũng đã biết cái lịch trình của chương trình 2 ngày của chúng ta, đúng không ạ? Bây giờ thì những thành viên nào mà có tham dự cái gala dinner ấy, thì lát nữa chúng ta sẽ quay trở lại hội trường. Còn những cô chú anh chị nào mà không